Tranh thủ được nghỉ học mấy hôm, tôi về thăm gia đình, thăm quê. Quê tôi vẫn thế, xanh mát hai hàng cây bên đường, vẫn dòng kinh hiền hòa nâng niu những chiếc xuồng nhẹ lướt. Chiếc gió thấp thoáng trên dòng kinh xanh chợt ngâm mình dưới nước, đem cá tôm về cho người nông dân. Cứ ngỡ đã bao lâu rồi, chắc không ai còn dùng đến chiếc gió ấy để bắt cá nữa. Vì kiểu bắt cá này tuy có nhàn hạ nhưng mất nhiều thời gian. Phần vì cá sông bây giờ cũng không còn nhiều như trước. Vậy mà may mắn sau, lần này về quê, tôi lại được hồi tưởng lại ký ức tuổi thơ. Nơi chiếc chòi gió bên sông, tôi cùng lũ bạn quanh nhà thường nhóm đống lửa lên chờ nướng cá. Và nhớ lắm sự vất vả của ba má một thời lam lũ nhọc nhằn bên chiếc gió hàng đêm. Từ xa xưa, người nông dân đã sáng tạo ra nhiều dụng cụ đánh bắt cá. Dù thô sơ nhưng rất hữu hiệu. Chính vì bản chất thô sơ mà những dụng cụ đánh bắt cá của người dân quê tôi không tận diệt nguồn cá tôm mà thiên nhiên đã ban tặng. Họ tận dụng cây cối quanh nhà để sáng chế ra biết bao phương tiện bắt cá. Sậy được bệnh thành cái đăng, tre được đăng thành cái hôm, cái lợp, rồi đến ống trúm, càng gió. Tùy vào kích cỡ của loại hình đánh bắt mà đốn tre, loại lớn hay nhỏ cho phù hợp. Để làm được chiếc gió mất nhiều công sức và thời gian lắm, nhưng xài được lâu. Khi hết mùa, người dân chỉ việc gỡ lưới gió, giặt sạch, phơi khô, cất vô bao, chờ đến mùa sau lại mang ra gắn lên gọng gió đặt tiếp. Có khi để lâu, gọng gió cũng bị hư hỏng ít nhiều. Lúc ấy chỉ cần sửa lại mấy cái càng gió. Còn đà gió, nọc gió được làm chắc chắn, nên để qua 1-2 mùa chưa hề hấn gì đâu. Có chỗ không hư gió mà hư chòi canh hay cây cầu thì dọn dẹp, đốn ít cây tràm để sửa lại chiếc chòi canh, đóng cầu lại là được. Vậy là hư cái gì xung quanh gió đều được sửa sang lại để tiếp tục nghề đặt gió. Để làm được chiếc gió, người làm phải có chút tay nghề đục đẽo, khoan ốc vít để bắt những cây chắc khỏe vào nọc cầu. Trục sắt bắt vào nọc cầu phải chịu được sức nặng của đà gió và gọng gió. Trục sắt làm đòn bẩy để nâng hạ gió. Gọng gió được làm bằng 4 cây tre chắc khỏe, buộc một mối chắc chắn sao cho 4 cây tre xòe ra 4 góc để gắn lưới gió vào được vuông góc. Lưới gió có độ dùng sâu so với viền gió. Ở chính giữa độ dùng, cột cọng dây để khi cất gió lên, chỉ cần kéo cọng dây ấy, cá sẽ dồn về gần phía người kéo để tiện việc xúc cá lên. Khi đã làm chiếc gió xong, người dân còn phải lặn xuống đáy kinh, khu vực đặt gió để dọn lòng kinh cho bằng phẳng, dọn dẹp và cho sạch sẽ, để khi gió đặt xuống không bị vướng chướng ngại vật. Đồng thời, viền gió được nằm sát xuống đáy, cá sẽ không phát hiện có lưới mà tung tăng lội vào tùng gió. Có hôm, lục bình trôi ngang qua khúc kinh nhiều, không đặt gió được. Người dân phải lội xuống, dẹp lục bình ra, rồi dùng 2 cây tre chặn 2 đầu lại. Nếu muốn kiếm được nhiều cá thì lựa chọn chỗ theo con nước địa hình.
Còn chỉ muốn kiếm cá đủ bữa cơm cho gia đình hàng ngày thì đặt ngay bến trước nhà, chứ không cần phải chọn chỗ cho xa. Như vậy vừa làm được công chuyện nhà, vừa canh gió cho thuận tiện. Dù mục đích kiếm nhiều cá để bán hay để ăn, người dân cũng phải làm chỗ rộng cá ngay bên cạnh chiếc gió. Vì cứ 10-15 phút là lại cất gió lên một lần. Cá ăn không hết nên rộng lại để dành cho bữa cơm sau. Cứ thế nối tiếp nhau, mùng rộng cá không bao giờ hết trong mùa đặt gió. Nhà tôi hồi đó cũng có cái gió dưới bến trước nhà, có cái chòi canh gió, chiếc võng mắt đung đưa bên cạnh chòi canh. Đêm nào ba má tôi cũng thức khuya đặt gió. Thấy ba má vất vả, nhiều khi tôi cũng cùng thức xem ba má đặt gió. Nói là thức cùng ba má vậy chớ, con nít mà có tiếp giúp được gì đâu. Lần nào xem ba má đặt gió cũng rủ thêm mấy đứa bạn lại, nhóm lửa lên cho sáng để chơi trò, hát mấy bài trẻ con linh tinh, làm huyên náo cả xóm. Tôi là con trai duy nhất trong đám bạn, lại ít nói ít lời hơn tụi con gái. Thế là bị tiếng hát tiếng cười của tụi nó lấn át, không còn nghe thấy giọng của mình đâu nữa. Bày trò một hồi, được má cho cá để nướng ăn, điều mà bọn trẻ con chúng tôi trông đợi nhất. Con Mận nướng cá khét lẹt, vậy mà ăn cũng tấm tắc khen ngon. Không gian tĩnh mịch về đêm của quê tôi không còn buồn tẻ, bởi đã có tiếng nói tiếng cười của chúng tôi râm ran. Sự trong trẻo của lũ trẻ thơ bọn tôi càng thể hiện sự bình yên của miền quê. Bọn trẻ chúng tôi thì hồn nhiên vui chơi, còn người lớn thì điềm đạm chuyện trò với nhau. Giờ gió khuya sương xuống lành lạnh, chỉ cần bắt vài con cá nướng lên rồi cùng nhâm nhi tâm sự chuyện đời chuyện nghề. Vậy là canh gió không chỉ chờ bắt cá mà còn được giao lưu tâm sự, thể hiện tình cảm hàng xóm, tối lửa tắt đèn có nhau. Nhiều người cho rằng những chiếc gió trên kinh làm cản trở xuồng ghe đi lại, nhưng với tôi, có chiếc gió nằm nghiêng nghiêng với dòng kinh quê lãng mạn yên bình lắm. Sự chậm rãi của thời gian, sự trong lành thanh bình trong không gian ở miền quê được hòa quyện quanh chiếc gió, cây cầu tre, con kênh nhỏ. Mọi thứ, mọi cảnh vật đều tạo ra cảm giác yên bình trong tâm hồn khi ta về lại với quê hương. Để đặt một cái gọng cồng kềnh xuống dòng kinh, người làm nghề cũng đã tính toán kỹ trước độ cao, độ rộng của chiếc gió. Dù khi đang trầm mình dưới nước cũng đủ chỗ cho xuồng ghe, vỏ máy vẫn có thể chạy qua được. Chiếc gió mà tôi kể là chiếc gió bè. Còn hai loại gió nữa, đó là gió Tây và gió Tép. Nhưng chiếc gió Tép ít được sử dụng hơn gió Tây, vì nó cần có mồi để dụ tép, trong khi gió Tây lại đơn giản hơn. Chiếc gió Tây nhỏ gọn nên dễ làm hơn. Tụi tôi còn gọi nó là cái chụp. Lưới chụp thưa hơn lưới gió bè, nên cá sẽ mắc ngay vào lưới, chứ không nằm gọn trong lưới như gió bè. Trẻ con miền quê sông nước cũng phải biết ít nhất 1-2 kiểu bắt cá chứ. Như anh hai của thằng bạn tôi vậy, một buổi đi học, một buổi về làm chụp kiếm cá. Anh nó giỏi lắm, làm cái chụp chút xíu là xong ngay. Thằng bạn tôi thì được anh nó giao cho nhiệm vụ xách xô đựng cá. Tôi nghe nó kể, anh nói vậy là chụp cá dính nhiều nhất là ở những nơi mát mẻ.
vì đó là chỗ lũ cá thường vào để tránh nắng. Chụp cá cũng đặt nhẹ nhàng, từ từ như đặt gió bè vậy, vì chụp xuống cái ào, cá sẽ giật mình mà chạy đi hết. Cá trong mương quang liếp trũng ngày trước, nghe ông bà tôi kể, có khi đặt chụp xuống, dở lên, cá dính đầy cả lưới, thấy ham lắm. Sau này cá dần giật giảm, đi chụp có khi dở lên, không có con cá nào. Nhưng chịu khó đi lòng vòng nhiều nơi có cá ụt thì cũng kiếm đủ cho bữa cơm. Chỗ cá sặc này mà đem kho khô sệt lại ăn với nước cơm thì còn gì bằng nữa chứ. Chiếc gió bè không chỉ là phương tiện để mưu sinh, mà ở nơi cất gió là cả những kỷ niệm. Tất cả những ai đã từng gắn bó với chiếc gió quê mình đều mang trong lòng biết bao hoài niệm về nó. Nơi chứa đựng nghĩa tình chòm xóm láng giềng, nơi chứa đựng tiếng cười nói trăm trang của trẻ nhỏ. Nhắc về chiếc gió bè ấy, đã có những thi sĩ viết nên những câu thơ dung dị về nó. Nhà thơ Hoàng Thanh Tâm đã nhắc đến người bạn của mình cùng với chiếc gió bè, nơi đọng lại ký ức tuổi thơ ông bằng những từ mộc mạc chân chất mà lột tả hết hình ảnh người nông dân rắn rỏi vững vàng. Ông lão kéo gió bè, tóc râu như mây trắng, bóng in dài trong nắng, chạm cả vào hoàng hôn. Những con chép con măng quẩy tung trong cánh gió, dưới ánh chiều rực đỏ như dính đầy mật ong. Sừng sững nơi cửa sông, gió xòe tung chặn sóng, bóng ông cao lồng lộng kéo vợ bầu trời sao. Ánh mặt trời chiếu xuyên qua kẽ lưới còn đọng nước, làm chúng lấp lánh, cứ như một bức tranh quê yên ả nhẹ nhàng, không đua chen, không vội vã. Tất cả như ngưng động giữa không gian và thời gian, giữa lòng người. Quê hương là cá dao, là chiếc nôi, là trăng thanh, là gió mát, là chùm khế ngọt, là cánh diều, là chiếc gió trên dòng kinh quê, để ai đi xa cũng mãi nhớ về. Sát xuống đáy, cá sẽ không phát hiện có lưới mà tung tăng lội vào tùng gió. Có hôm lục bình trôi ngang qua khúc kinh nhiều, không đặt gió được, người dân phải lội xuống dẹp lục bình ra, rồi dùng hai cây tre chặn hai đầu lại. Nếu muốn kiếm được nhiều cá thì lựa chọn chỗ theo con nước địa hình. Còn chỉ muốn kiếm cá đủ bữa cơm cho gia đình hàng ngày thì đặt ngay bến trước nhà, chứ không cần phải chọn chỗ cho xa. Như vậy vừa làm được công chuyện nhà, vừa canh gió cho thuận tiện. Dù mục đích kiếm nhiều cá để bán hay để ăn, người dân cũng phải làm chỗ rộng cá ngay bên cạnh chiếc gió. Vì cứ 10-15 phút là lại cất gió lên một lần. Cá ăn không hết nên rộng lại để dành cho bữa cơm sau. Cứ thế nối tiếp nhau, mùng rộng cá không bao giờ hết trong mùa đặt gió. Nhà tôi hồi đó cũng có cái gió dưới bến trước nhà, có cái chòi canh gió, chiếc võng mắt đung đưa bên cạnh chòi canh. Đêm nào ba má tôi cũng thức khuya đặt gió. Thấy ba má vất vả
Nhiều khi tôi cũng cùng thức xem ba má đặt gió. Nói là thức cùng ba má vậy chứ, con nít mà, có tiếp giúp được gì đâu. Lần nào xem ba má đặt gió, cũng rủ thêm mấy đứa bạn lại, nhóm lửa lên cho sáng, để chơi trò, hát mấy bài trẻ con linh tinh, làm quyên náo cả xóm. Tôi là con trai duy nhất trong đám bạn, lại ít nói ít lời hơn tụi con gái. Thế là bị tiếng hát tiếng cười của tụi nó lấn át, không còn nghe thấy giọng của mình đâu nữa. Bày trò một hồi, được má cho cá để nướng ăn, điều mà bọn trẻ con chúng tôi trông đợi nhất. Con Mận nướng cá khét lẹt, vậy mà ăn cũng tấm tắc khen ngon. Không gian tĩnh mịch về đêm của quê tôi không còn buồn tẻ, bởi đã có tiếng nói tiếng cười của chúng tôi râm ran. Sự trong trẻo của lũ trẻ thơ bọn tôi càng thể hiện sự bình yên của miền quê. Bọn trẻ chúng tôi thì hồn nhiên vui chơi, còn người lớn thì điềm đạm chuyện trò với nhau. Giờ gió khuya sương xuống lành lạnh, chỉ cần bắt vài con cá nướng lên rồi cùng nhâm nhi tâm sự chuyện đời chuyện nghề. Vậy là canh gió không chỉ chờ bắt cá mà còn được giao lưu tâm sự, thể hiện tình cảm hàng xóm, tối lửa tắt đèn có nhau. Nhiều người cho rằng những chiếc gió trên kinh làm cản trở xuồng ghe đi lại, nhưng với tôi, có chiếc gió nằm nghiêng nghiêng với dòng kinh quê lãng mạn yên bình lắm. Sự chậm rãi của thời gian, sự trong lành thanh bình trong không gian ở miền quê được hòa quyện quanh chiếc gió, cây cầu tre, con kênh nhỏ. Mọi thứ, mọi cảnh vật đều tạo ra cảm giác yên bình trong tâm hồn khi ta về lại với quê hương. Tranh thủ được nghỉ học mấy hôm, tôi về thăm gia đình, thăm quê. Quê tôi vẫn thế, xanh mát hai hàng cây bên đường, vẫn dòng kinh hiền hòa nâng niu những chiếc xuồng nhẹ lướt. Chiếc gió thấp thoáng trên dòng kinh xanh chợt ngâm mình dưới nước, đem cá tôm về cho người nông dân. Cứ ngỡ đã bao lâu rồi, chắc không ai còn dùng đến chiếc gió ấy để bắt cá nữa. Vì kiểu bắt cá này tuy có nhàn hạ nhưng mất nhiều thời gian, phần vì cá sông bây giờ cũng không còn nhiều như trước. Vậy mà may mắn sau, lần này về quê, tôi lại được hồi tưởng lại ký ức tuổi thơ. Nơi chiếc chòi gió bên sông, tôi cùng lũ bạn quanh nhà thường nhóm đống lửa lên chờ nướng cá. Và nhớ lắm sự vất vả của ba má một thời lam lũ nhọc nhằn bên chiếc gió hàng đêm. Từ xa xưa, người nông dân đã sáng tạo ra nhiều dụng cụ đánh bắt cá. Dù thô sơ nhưng rất hữu hiệu. Chính vì bản chất thô sơ mà những dụng cụ đánh bắt cá của người dân quê tôi không tận diệt nguồn cá tôm mà thiên nhiên đã ban tặng. Họ tận dụng cây cối quanh nhà để sáng chế ra biết bao phương tiện bắt cá. Sậy được bệnh thành cái đăng, tre được đăng thành cái hôm, cái lợp, rồi đến ống trúm, càng gió. Tùy vào kích cỡ của loại hình đánh bắt mà đốn tre, loại lớn hay nhỏ cho phù hợp. Để làm được chiếc gió mất nhiều công sức và thời gian lắm, nhưng xài được lâu. Khi hết mùa, người dân chỉ việc gỡ lưới gió, giặt sạch, phơi khô, cất vô bao, chờ đến mùa sau lại mang ra gắn lên gọng gió đặt tiếp. Có khi để lâu, gọng gió cũng bị hư hỏng ít nhiều. Lúc ấy chỉ cần sửa lại mấy cái càng gió,
Còn đà gió, nọc gió được làm chắc chắn, nên để qua 1-2 mùa chưa hề hấn gì đâu. Có chỗ không hư gió mà hư chòi canh hay cây cầu thì dọn dẹp, đốn ít cây tràm để sửa lại chiếc chòi canh, đóng cầu lại là được. Vậy là hư cái gì xung quanh gió đều được sửa sang lại để tiếp tục nghề đặt gió. Để làm được chiếc gió, người làm phải có chút tay nghề đục đẽo, khoan ốc vít để bắt những cây chắc khỏe vào nọc cầu. Trục sắt bắt vào nọc cầu phải chịu được sức nặng của đà gió và gọng gió. Trục sắt làm đòn bẩy để nâng hạ gió. Gọng gió được làm bằng 4 cây tre chắc khỏe, buộc một mối chắc chắn sao cho 4 cây tre xòe ra 4 góc để gắn lưới gió vào được vuông góc. Lưới gió có độ dùng sâu so với viền gió. Ở chính giữa độ dùng, cột cọng dây để khi cất gió lên, chỉ cần kéo cọng dây ấy, cá sẽ dồn về gần phía người kéo để tiện việc xúc cá lên. Khi đã làm chiếc gió xong, người dân còn phải lặn xuống đáy kinh, khu vực đặt gió để dọn lồng kinh cho bằng phẳng, dọn dẹp và cho sạch sẽ, để khi gió đặt xuống không bị vướng chướng ngại vật. Đồng thời viền gió được nằm để đặt một cái gọng cồng kềnh xuống vòng kinh. Người làm nghề cũng đã tính toán kỹ trước độ cao, độ rộng của chiếc gió. Dù khi đang trầm mình dưới nước cũng đủ chỗ cho xuồng ghe, vỏ máy vẫn có thể chạy qua được. Chiếc gió mà tôi kể là chiếc gió bè. Còn 2 loại gió nữa, đó là gió Tây và gió Tép. Nhưng chiếc gió Tép ít được sử dụng hơn gió Tây vì nó cần có mồi để dụ tép, trong khi gió Tây lại đơn giản hơn. Chiếc gió Tây nhỏ gọn nên dễ làm hơn. Tụi tôi còn gọi nó là cái chụp. Lưới chụp thưa hơn lưới gió bè nên cá sẽ mắc ngay vào lưới, chứ không nằm gọn trong lưới như gió bè. Trẻ con miền quê sông nước cũng phải biết ít nhất 1-2 kiểu bắt cá chứ. Như anh hai của thằng bạn tôi vậy, một buổi đi học, một buổi về làm chụp kiếm cá. Anh nó giỏi lắm, làm cái chụp chút xíu là xong ngay. Thằng bạn tôi thì được anh nó giao cho nhiệm vụ xách xô trựng cá. Tôi nghe nó kể anh nó dạy là chụp cá dính nhiều nhất là ở những nơi mát mẻ, vì đó là chỗ lũ cá thường vào để tránh nắng. Chụp cá cũng đặt nhẹ nhàng, từ từ như đặt gió bè vậy, vì chụp xuống cái ào, cá sẽ giật mình mà chạy đi hết. Cá trong mương quang liếp trũng ngày trước, nghe ông bà tôi kể, có khi đặt chụp xuống, dở lên, cá dính đầy cả lưới, thấy ham lắm. Sau này cá dần giật giảm, đi chụp có khi dở lên, không có con cá nào. Nhưng chịu khó đi lòng vòng nhiều nơi có cá ụt thì cũng kiếm đủ cho bữa cơm. Chỗ cá sặc này mà đem kho khô sệt lại ăn với nước cơm thì còn gì bằng nữa chứ.